phòng thủ rất là đồng đều. Và đây chính là trung tâm của vũ trụ, trung tâm của Bắc Kinh. Ngày xưa ở sau bức tường thành màu đỏ này thì cuộc sống ở trong đó rất là bí ẩn. Gặp thiên tử là phải cúi mặt xuống. Để đầu thì cạo tóc, còn để tóc thì sẽ mất đầu. Đặc biệt là nhà Thanh lại bị đồng hóa với người Hán. Có những người rất là được sủng ái, nhưng mà cũng có những người mà bị ruồng bỏ. Vlog du lịch Bắc Kinh, triều đình của thiên tử. Cuối đời nhà Minh, hoàng đế là Minh Tư Tông dù là nắm quyền lực cai trị thiên hạ nhưng mà vẫn trụy lạc trong tủ sắt. Chính quyền Đại Minh ngày một sa sút, nhân cơ hội thì các thế lực thù địch tranh thủ tiến công. Vào năm 1644, Lý Tự Thành đã mang theo quân Đại Thuận tiến vào chiếm Bắc Kinh nhằm lật đổ nhà Minh. Quân Đại Thuận còn ầm ầm kéo binh vô thành đốt phá hoàng cung. Quân đội nhà Minh lúc này rối ren, thế lực thì suy yếu. Vì vừa phải chống lại quân đội Mãn Thanh ở phía Bắc, vừa phải kiềm hãm cuộc khởi nghĩa của nông dân trong nước. Nên khi mà quân Đại Thuận của Lý Tự Thành chiếm thế thì quân đội nhà Minh về cơ bản đã tan rã, rời bỏ kinh đô. Nhiều người thì bị bỏ đói, không có sức để chiến đấu nên phải đầu hàng. Triều đình thất thủ, vua Sùng Trinh trong cơn hoảng loạn đã chạy lên núi Môi Sơn tự quy tiên. Bên cạnh đó còn có 40 người khác trong nội các của triều đình cũng tự tuột tán theo hoàng đế. Nhà Minh chính thức diệt vong. Ngày nay Môi Sơn chính là cảnh sơn nằm ở phía bắc của cố cung. Đây là một ngọn đồi nhân tạo nên còn được gọi là đồi phong thủy. Vì thế tốt của hoàng cung là phải đầu tựa sơn, chân đạp thủy, nên cố cung sau có cảnh sơn, trước có kim thủy. Công viên Cảnh Sơn ngày nay cũng là điểm thu hút khách tham quan. Đi ra khỏi Tử Cấm Thành thì bên này thì mọi người sẽ thấy đó chính là một chiếc cổng đi vào bên trên Cảnh Sơn. Cảnh Sơn là một nơi mà có một cái tầm nhìn rất là đẹp xuống cố cung. Bây giờ chúng ta hãy lên Cảnh Sơn nhé. Trên này vẫn còn một cái bia đá đánh dấu lại nơi hoàng đế cuối cùng của nhà Minh đã tự kết liễu chính mình và kết thúc đi cả một triều đại. Thông thường thì mọi người nghĩ Cảnh Sơn là một cái ngọn núi nho nhỏ nhân tạo nằm ở phía sau lưng của Tử Cấm Thành, thì sẽ bao gồm ở trong vé tham quan Tử Cấm Thành luôn, nhưng mà không phải. Mình vào trong Cảnh Sơn thì phải mua thêm một cái vé là 10 tệ nữa. Còn đây là phía sau lưng của đồi Cảnh Sơn, thẳng tắp về hướng này đó chính là phố cổ Hồ Đồng, và bên tay trái của mình đó chính là 3 cái hồ nước mà để tạo phong cảnh dành cho Tử Cấm Thành ngày xưa, khi mà các hoàng gia, đặc biệt là Từ Hy Thái Hậu, Càn Long, Khang Hy đều tới những cái khu vườn ở sau lưng Tử Cấm Thành để mà đi dạo, như là Bắc Hải, Trung Hải và Nam Hải. Và bây giờ thì mình đang có mặt tại Bắc Hải. Ở Bắc Hải này thì có một cái chùa tháp rất là cao gọi là Bạch Tháp, cao khoảng 40 m. Ngày xưa thì vào thời nhà Thanh thì hồ Bắc Hải vào những cái thời gian mùa đông thì nước đóng băng sẽ tổ chức những cái buổi thi đấu như là trượt băng hay là những môn thể thao ở trên băng. Trung Hải và Nam Hải thì sẽ thông với nhau, rồi sau đó sẽ có một cái mạch nước chảy vào bên trong Tử Cấm Thành ở phía trước của cố cung, được gọi là sông Kim Thủy. Nam Trung Hải là nơi cư ngụ và lưu trú của những người có thế lực của thời phong kiến của Trung Quốc, và Từ Hy Thái Hậu hay là cung thân vương, thuần thân vương ngày xưa thì cũng hay ở trong Nam Trung Hải này thay vì Tử Cấm Thành. Và vào thời Nhân Quốc thì Viên Thế Khải cũng chọn Nam Trung Hải để mà lưu trú. Và từ khi Đảng Cộng sản của Trung Quốc thành lập thì bí thư hay là thủ tướng đều chọn Nam Trung Hải để mà cư trú. Bởi vậy xung quanh Nam Trung Hải có thể nói là một cái khu vực mà rất là đảm bảo an ninh, phòng thủ rất là nghiêm ngặt. Ngày xưa thì những cái hồ này Nam Trung Hải đều là nhân tạo cả, và vua Vĩnh Lạc đã đào hồ ở Nam Trung Hải để mà lắp thành Cảnh Sơn mà mình đang đứng hiện nay. Ngày xưa thì Từ Hy Thái Hậu cũng hay đi dạo ở trên hồ của Nam Trung Hải, và có một cái bức hình mà bà đứng cùng với đoàn tùy tùng của mình, cùng với những cái cung nữ, và có một cái hồ sen rất là đẹp. Bà hay đi dạo ở đó vào mỗi mùa hè, thay vì Di Hòa Viên thì rất là xa.
Đây là cảnh mà hàng trăm du khách kéo lên Cảnh Sơn, ngọn đồi sau lưng Tử Cấm Thành để có thể nhìn ngắm cố cung. Bởi vì hôm nay thời tiết khá là âm u nên số lượng du khách rất là ít. Nhưng mà nếu vào những ngày trời trong, trời đẹp, trời nắng thì trời ơi, chắc chắn khi mà mọi người đứng đây thì không thể nào nhìn được Tử Cấm Thành đâu. Cả ngàn người đứng ở đây chen chúc. Hôm nay nói chung là trong cái rủi có cái mai, trong cái hên có cái xui. Đây, trời ơi, bây giờ chúng ta hãy cùng nhìn ngắm Tử Cấm Thành đi nào. Và vị vua cuối cùng của nhà Minh đó là Minh Tư Tông đã thất thủ và ông đã lên cái ngọn đồi Cảnh Sơn này để mà lần cuối cùng ông đã nhìn về hướng của Tử Cấm Thành, cố cung, nơi mà mình đã sống, và cuối cùng thì ông đã kết liễu cuộc đời của mình bằng cách tự vẫn và treo trên ngọn đồi Cảnh Sơn này. Đây có thể nói là một cái hướng nhìn rất là tuyệt vời mà để mọi người có thể nhìn ngắm cả một cái cố cung rộng lớn đến như vậy. Ngày xưa thì Cảnh Sơn cũng là nơi mà để phòng vệ, rất là nhiều thị vệ đứng ở trên này để mà có thể quan sát sự an ninh cũng như là phòng thủ của cố cung. Và những lúc trời mưa như thế này thì mọi người thấy một cố cung rất là ảm đạm ha. Không biết là cuộc sống ngày xưa của các phi tần và cung nữ ở trong cố cung đằng sau bức tường thành này sẽ như thế nào ở trong những cái lúc mà thời tiết âm u hay là thời tiết mùa đông như vậy. Những cái bạn nào mà đã từng tìm hiểu về cố cung Tử Cấm Thành cũng như là xem những bộ phim về hậu cung thì chắc chắn lên trên này thì sẽ có cả một cái cảm xúc giống như mình vậy đó. Nhìn có gì đó rất là ma mị, rất là hoài niệm. Đã nhiều năm qua đi, cuối cùng lại ra một khúc nhạc sai. Chỉ là hoa trong gương, trăng duy nhất. Đường thấy gì ở ngoài không? Nhưng mà hôm nay là do trời mưa bão nên cố cung đã bị đóng cửa rồi. Ngày mai thì mình sẽ vào trong để tham quan. Alo. Dạ hello anh. Thôi trời ơi, cảm ơn em nhiều nha, chứ anh đặt vé vô Tử Cấm Thành rồi đó, gửi mail á. Ủa vậy hả anh, trời ơi. Mà họ trả lời nhanh lắm nha, gửi cái là họ trả lời liền luôn. Dạ rồi, em chúc mừng anh. Nhưng mà cũng chưa chắc nữa, để mai, tại vì họ gửi cái mail bằng tiếng Anh không à. Mà bên này ít ai đọc được tiếng Anh nữa, rồi không biết cầm cái mail đó đi vô đó, không biết có cho vô không nữa. Không, cầm vô bình thường anh ơi, tiếng Anh cầm vô bình thường. Bạn em, mấy đứa nước ngoài, bạn em bên này nó cầm tiếng Anh đi bình thường à. Rồi, để mai em tranh thủ vô rồi cái gì báo em biết, cảm ơn nhiều. Dạ rồi. Tưởng đâu là chỉ được nhìn ngọ môn thôi, không bước vô được rồi chứ. Rồi, cảm ơn em. Dạ, bye bye anh. Nếu mà mọi người là người nước ngoài không thể nào có WeChat để mà đặt vé vào Tử Cấm Thành, cố cung thì có thể như mình nè, gửi email trực tiếp tới ban quản lý của cố cung luôn. Trời ơi, rất là nhanh, mình gửi chỉ có 15 phút thôi là họ đã trả lời email. Nói chung là Trung Quốc dù không có dễ cho người nước ngoài, nhưng mà khi mà bạn người nước ngoài vào Trung Quốc thì được hỗ trợ rất là nhiều, cũng như là được chào đón rất là nồng nhiệt. Trời ơi, hôm nay được vào Tử Cấm Thành cái vui quá ha. Tung tăng lại đây luôn kìa. Bữa nào đến thở. Vậy chắc cái gì, trời ơi. Lộ rõ trên mặt luôn kìa. Xếp hàng đi cha ơi. Ôi, hôm nay rất là vui bởi vì mình đã có vé để vào trong Tử Cấm Thành rồi. Để đứng được đây thì mọi người phải cho nhân viên an ninh thấy là mọi người đã đặt vé thì mới được vào đứng ở đây nha. Còn cách đặt vé như thế nào thì liên hệ mình. Dù rằng vé vào Tử Cấm Thành, cố cung thì phải đặt trước tới 7 ngày, 8 ngày thì mới có chỗ. Nhưng mà với người nước ngoài thì sẽ được ưu tiên đó các bạn. Chỉ cần một cách rất là đơn giản thôi. Còn bây giờ thì Vahoka đang đứng tại quảng trường Thiên An Môn, một trong những quảng trường lớn nhất trên thế giới. Ở đây có lăng của Chủ tịch Mao Trạch Đông. Đây có thể nói là một trong những cái quảng trường mà được an ninh thắt chặt nhất. Ở đây rất là nghiêm ngặt, hầu như đi tất cả mọi nơi bạn đều cần phải xuất trình giấy tờ, rồi phải quét hành lý, quét cơ thể nữa chứ. Còn đây chính là cổng Thiên An Môn. Ở đây có hai dòng chữ, đó chính là Trung Hoa Nhân dân, Cộng hòa Quốc Vạn Tuế. Còn bên phải đó chính là Thế giới Nhân dân Đại Đoàn Kết Vạn Tuế. Ngày xưa thì vào năm 1949 thì Chủ tịch Mao Trạch Đông đã đứng ở trên đó để mà tuyên bố thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Và bước vào bên trong này thì chúng ta sẽ tiến thẳng vào trong cố cung. Mời mọi người vào trong. Có thể nói đến được đây là ước mơ của rất là nhiều người Trung Quốc. Một điều ở người Trung Quốc đó chính là họ rất là tự hào về dân tộc.
Tới đây thì họ chuẩn bị cờ nè, rồi còn mặc trang phục cổ trang, rồi mặc trang phục dân tộc nữa. Rồi đi qua cây cầu này thì chúng ta sẽ chính thức bước vào Thiên An Môn để vào ngọ môn của Tử Cấm Thành. Mình nghe nói thì chân dung của chùa Bạch Mau Trạch Đông ở đây thì cứ 5 năm sẽ được thay đổi một lần. Và để phát động cái phong trào gọi là yêu mến Chủ tịch, yêu mến Tổ quốc, thì Trung Quốc sẽ cho các bạn sinh viên, những bạn trẻ có thể vẽ chân dung, và bức chân dung nào mà được lựa chọn thần thái tỉ mỉ nhất thì sẽ được treo ở trên bức tường chính của cổng chính đi vào trong Tử Cấm Thành. Có thể nói đó là một cái niềm vinh hạnh đó các bạn. Thôi, mọi người thấy ở đây có 5 cái cửa để đi vào bên trong. Vào bên trong này ở ngọ môn thì chúng ta sẽ mua vé để vào cố cung nhé. Trời ơi, qua ải của Thiên An Môn là tưởng xong, chưa xong đâu nhá. Đây mọi người có thể thấy không? Trời ơi, bên trong phải xếp hàng quá trời dài để mua vé luôn nè. Trời ơi, quá bán rộn rồi. Đường vào với thành của thiên tử và khó hơn đường lên trời đi trời. Rút kinh nghiệm là tới cố cung dù đã đặt vé trước nhưng mà mọi người phải tới rất là sớm để mà xếp hàng vô lấy vé nha. Và vé là hộ chiếu của mình luôn, họ không có vé, chỉ cần quét hộ chiếu là bước vô. Và bây giờ mình đã tới được ngọ môn rồi. 欢迎来到故宫。祝皇上皇后凤凰于飞，和鸣铿锵，白首之喜，百年河心，贵！ Rồi chỗ mình đang đứng đây đó là trục thẳng đứng của Tử Cấm Thành luôn, chia thành hai bên tả và hữu rất là đồng đều, và đây chính là trung tâm của vũ trụ, trung tâm của Bắc Kinh. Theo như các bạn thiên tử nói thì đây chính là nơi ở của con của trời, là hoàng tử, là thiên tử. Ngày xưa thì con đường ngự đạo này là chỉ dành riêng cho hoàng đế thôi. Hoàng đế sẽ có thể đi kiệu và đi xe ngựa để tiến vào bên trong nơi ở của mình. Ngoài ra thì con đường ngự đạo này cũng có thể ngoại lệ là có hai trường hợp có thể sử dụng. Người thứ hai sau hoàng đế mà có thể đi trên con đường ngự đạo này đó chính là hoàng hậu. Sau khi đăng cơ và làm lễ gọi là đính hôn với hoàng đế thì có thể đi thẳng lên để tiến về Khôn Ninh Cung và hai người sẽ gặp nhau ở đó. Và trường hợp thứ hai đó là những cái vị quan sau cái kỳ thi tuyển, sau khi vào ý kiến hoàng thượng xong thì vị quan đó sẽ được đi từ ngọ môn đi thẳng ra bên ngoài. Nói chung là những người mà đại diện cho hoàng thượng để mà có thể cai trị ở bên ngoài thành của Tử Cấm Thành. Ở đây có một cung chủ đang chụp hình, làm dáng chụp hình nhưng mà bị bảo vệ đuổi đi rồi. Thông thường thì đi khắp Trung Quốc thì mình thấy là đa phần cổ trang ở Trung Quốc thì nhà Đường rất là ưa chuộng, còn nhà Thanh thì rất là ít người mặc. Chỉ khi mà vào cố cung thì mình mới thấy những người mà diện trang phục của nhà Thanh thế này. Việt Nam, Việt Nam, Và đây là cổng chính để mình bước vào bên trong cố cung nhé. Ngày xưa thì đây là một cái Tử Cấm Thành, gọi là bất khả xâm phạm, bên ngoài không được vào, bên trong không được ra. Và con đường bên trái và bên phải là dành cho các vị quan tướng. Vào ngày xưa thì cứ 12 giờ đêm vào những cái lễ triều chính thì các thần quan ở rất là nhiều tỉnh thành
phải tập trung về đây trước 3 giờ sáng, rồi sau đó họ sẽ tiến vào bên trong. Sau khi từ Ngọ Môn đi vào thì mọi người sẽ thấy là 5 cây cầu kim thủy tượng trưng cho nhân, lễ, nghĩa, trí, tính. Và cây cầu chính giữa đó chính là Ngự Đạo. Tất nhiên là chỉ có Hoàng thượng được đi ở trên đó thôi. Và đi thẳng lên Thái Hòa Môn. Và đây chính là bản đồ của Tự Cấm Thành. Một cái khuôn viên rất là rộng, mọi người thấy. Và đây theo trục từ Bắc xuống Nam. Và sau lưng đó chính là 24 vị vua đời nhà Minh và đời nhà Thanh. Và chỉ có hình ảnh của vua Phổ Nghi cuối cùng là có được chụp bằng hình thiệt chứ không phải là hình bằng bản vẽ. Cuối cùng đó là rộng lớn nhưng mà chỉ có 4 cánh cổng thôi. Đó chính là Ngọ Môn, Thần Phủ Môn ở phía Bắc, và hai bên đó là Đông Hoa Môn và Tây Hoa Môn. Và mọi người để ý cái đây là chính là cổng chính. Ngày xưa thì chỉ có con đường này vô mới đi thôi, nhưng mà bây giờ khách du lịch rất là thích đi con đường này. Chắc là mọi người đã quên quy tắc cũ rồi. Và mọi người thấy ở đây thì số 9 là một con số rất là may mắn trong truyền thống của Trung Hoa. Bởi vậy ở đây thì có 9 núm cửa cũng như là 9 hàng. Riêng chỉ có Đông Hoa Môn là chỉ có 8 cái núm cửa và 8 hàng thôi. Và trong này thì chúng ta sẽ thấy một cái thanh gỗ rất là bự. Thanh gỗ này dùng để chắn cửa. Và mỗi đêm ở Tự Cấm Thành thì đều sẽ tất cả cửa đều sẽ phải đóng lại. Mọi người sẽ thấy tường thành bao bọc xung quanh cao tới 8 mét. Tự Cấm Thành được xây theo hình chữ nhật, chiều dài là khoảng 960 mét, chiều rộng là khoảng 753 mét. Hoàng Sang Gia Đao. Trời ơi, thì hai bên của Thái Hòa Môn đó là nơi mà để cho các bá quan văn võ đi vào bên trong. Và mọi người thấy trước cửa của Thái Hòa Môn có 2 con kỳ lân. Bên tay trái của mình đây đó chính là con kỳ lân tượng trưng cho dương, và bên tay phải đó là âm. Con kỳ lân này thì đang giữ một trái châu tượng trưng cho đang nắm giữ thế lực của thiên hạ. Còn bên tay phải của mình đó chính là một con kỳ lân tượng trưng cho âm. Ở dưới chân của con kỳ lân cái này có một cái con kỳ lân con. Tự Cấm Thành có thể nói là cung điện bằng gỗ lớn nhất trên thế giới, được xây dựng dưới triều nhà Minh. Khi mà Chu Đệ lên ngôi hoàng đế thì ông đã bắt đầu xây dựng vào khoảng thế kỷ thứ 13. Thì ông đã san lấp gọi là cái vị trí cung điện của nhà Nguyên, rồi sau đó đã xây một cái nơi trú ngụ cho nhà Minh. Thành Bắc Kinh cổ gồm 3 dòng thành, gồm Ngoại Thành, Hoàng Thành và Tự Cấm Thành. Trục trung tâm này trong thành Bắc Kinh dài khoảng 8 cây số từ tháp trống ở phía nam cho tới cổng Vĩnh Định ở phía bắc. Đây là trục trung tâm dài nhất thế giới. Những kiến trúc quan trọng nhất trong hoàng thành như là điện Thái Hòa, nơi hoàng đế thượng triều, hay là điện Giao Thái, nơi sở tại của Long Huyệt đều nằm trên trục trung tâm này. Tự Cấm Thành là một cái công trình đối xứng hoàn hảo âm dương. Trục Ngự Đạo thì chia cắt trục đứng, còn Càn Thanh Môn thì chia cắt trục ngang. Theo truyền thống thì phía đông là dương và quan văn cũng thuộc dương, nên bên phải là đặt lễ bộ, hộ bộ, thái y viện, ngự thiện phòng và văn hoa điện. Và phía tây là âm và quan võ cũng thuộc âm, nên bên trái đặt nha môn, nơi quan võ sở tại, chẳng hạn như là hình bộ, thận hình ty, đô đốc phủ và đại lý tự. Ngoại triều tam điện là Thái Hòa điện, Trung Hòa điện và Bảo Hòa điện. Đối xứng với hậu tam cung là Càn Thanh cung, Giao Thái điện và Khôn Ninh cung. Tự Cấm Thành thì xây lưng về hướng sao Bắc Đẩu, tượng trưng cho thiên tử trong đạo giáo, và Bắc Đế Huyền Vũ là vị thần hộ trì hoàng cung, được xem là thần Đẩu, nắm quyền sinh tử, khống chế hỏa thủy. Đá để lót trong cố cung được lấy từ mỏ đá cách Bắc Kinh đến tận 90 cây số, trong đó thì Ngự Đạo dùng hơn 20.000 viên đá tốt nhất. Trong đó có thềm đá Văn Long nặng khoảng 200 tấn, được đục bằng đá hoa cương nguyên khối. Ngày xưa thì người ta đã vận chuyển cái tảng đá này như thế nào? Người ta tận dụng những cái khi mà mặt băng bị đóng băng thì người ta sẽ di chuyển nó ở trên băng, bằng những con sông thì sẽ giảm được độ ma sát. Sức người cũng có thể kéo được những tảng băng lớn như thế này, và dùng những khúc cây để bên dưới. Và mất gần 1 tháng trời mới có thể chuyển vào trong cung, rồi mới điêu khắc. Đa phần thì kiến trúc ở đây đều bằng gỗ quý Trinh Nam, lấy từ phía tây nam của Trung Quốc, và vận chuyển bằng đường thủy. Phải mất hơn 2 năm thì mới có thể chuyển gỗ về tới Bắc Kinh. Vào năm 1421 thì xét đánh trúng Phụng Tiên Điện. Kể từ đó thì trên mái phải đặt một cái cặp ly vẫn là con của thần Long, thích nuốt lửa để mà có thể trừ hỏa.
Từ lúc mà đặt cặp ly vẫn này ở trên mái thì sét chỉ đánh trúng vào ly vẫn thôi, không còn làm cháy điện nữa. Và sau khi người Mãn Châu là nhà Thanh lên nắm quyền thì họ cũng chọn cái cung điện của cung này để là nơi thiết triều cũng như là trị vì và là nơi ở của hoàng gia. Bước qua khỏi Thái Hòa Môn thì mọi người sẽ lập tức gặp một cái quảng trường rất là lớn, trời ơi, có thể sức chứa được hàng ngàn người. Ngày xưa thì vào những cái sự kiện đặc biệt thì hãy tưởng tượng nơi đây có hàng trăm, hàng ngàn những cái vị quan và bá quan văn võ sẽ thiết triều ở đây và hoàng đế sẽ ngồi trên kia. Và mọi người thấy có rất là nhiều lưu đồng, thì những lưu đồng đó khi mà vào những cái sự kiện đặc biệt sẽ được thắp hương lên rất là thơm, thoang thoảng cả một cái quảng trường thế này. Dưới triều nhà Minh thì cái Thái Hòa Điện có tên là Phụng Tiên Điện, nhưng mà dưới triều nhà Thanh thì mới đổi tên lại thành Thái Hòa Điện. Điện Thái Hòa có thể nói là điện lớn nhất ở trong toàn thể cố cung. Dưới triều nhà Minh thì nơi đây dùng để thiết triều của hoàng thượng, nhưng mà dưới triều nhà Thanh thì không phải là nơi thiết triều nữa. Nơi thiết triều của hoàng đế sẽ được dời ra phía sau. Nơi đây trở thành nơi tổ chức những nghi lễ như là đăng cơ, đăng quang cũng như là quốc tang cũng sẽ được tổ chức tại đây. Thái Hòa Điện thì cao khoảng 20 m so với cái mặt bằng chung sàn ở bên dưới và làm hoàn toàn bằng đá hoa cương, rất là bề thế, rất là trang nghiêm. Đứng ở đây cảm thấy đúng là một nơi thiên tử sống có khác, quá trời rộng lớn, rất là trang nghiêm và bề thế. Kiếp này của thần thiếp giống như một giấc mộng si vậy. Chỉ mong là kiếp sau được gả vào gia đình bình thường và được là một người lương thiện. Biết trước có kết quả như vậy, tội gì phải tranh giành đấu đá với bọn họ làm gì. Tới cuối cùng cũng chỉ là tay trắng. Xin giới thiệu một nhân vật mới. Hello. Đó chính là bạn Hạ Vi, kênh Hạ Vi Du lịch Trung Quốc. Vâng, xin chào tất cả mọi người và hôm nay rất là vinh hạnh và rất là vui được cùng Phan Hao Ca để giới thiệu Tử Cấm Thành, đưa mọi người khám phá Tử Cấm Thành và mình cũng là một fan của Phan Hao Ca. Cảm ơn Vi, hai đứa fan qua lại. Dạ vâng. Trước khi đi qua Trung Quốc thì Phan Hao Ca phải tham khảo những cái video của Vi để mà tìm hiểu về lịch sử cũng như là những câu chuyện mà Vi kể. Và bởi vì Vi là người Trung Quốc nha, chứ không phải là người Việt đâu. Tên Hạ Vi là gì à? Tên Hạ Vi tiếng Hoa là gì? Vấy Xạ. Vấy Xạ. Mà người Hoa mà nói tiếng Việt hay chưa? Nhiều người xem những video của Vi ở trên mạng cứ tưởng là Vi là người gốc Bắc đấy chứ. Tại vì Vi nói giọng Bắc rất là chuẩn luôn. Nhưng mà ra Vi đã từng học ở Việt Nam, Đại học Hà Nội, Đại học Nhân văn Hà Nội 2 năm. Kênh của mình trên YouTube là Vấy Xạ, Hạ Vi, với cả là trên Facebook là Hạ Vi Du lịch Trung Quốc. Thế nên là cái công việc thứ hai thì là mình làm ở đài phát thanh. Wow. Và mình cũng dẫn các cái chương trình về văn hóa của Trung Quốc. Nên các bạn muốn tìm địa danh nào thì cứ tìm hiểu trên kênh của Vi thì sẽ biết được nhiều thông tin hơn. Bởi vì ở bên ngoài thì lúc nãy mình đi từ cái Thiên An Môn, còn từ Thiên An Môn ra thì cũng có một cái sông Kim Thủy. Ở đấy thì là sông ngoại Kim Thủy, ở bên trong này thì là nội Kim Thủy. Bây giờ mình tiếp tục đi nhá mọi người. Kim Thủy là sông vàng hả? Thì mọi người nhìn mái nhà ở bên trên thì mỗi cái góc đều có những cái con thú. Mọi người nhìn thấy không? Thấy. Mỗi con thú 9 con gọi là không. Đúng rồi. 10 con. Về cái số lượng đấy thì là chỉ ở cả nước Trung Quốc thì chỉ có ngôi nhà này thì có 10 con thôi. Đây là cũng tượng trưng cho cái địa vị cao cả, chí cao vô thượng của nhà vua. Những con thần thú này thì gồm Long Phượng Sư Tử, Thiên Mã Hải Mã Toan Nghê, Áp Ngư Hải Trải, Đấu Ngu Hành Thập. Đứng ở đầu hàng đó là Tiên Nhân Cởi Phượng, đều là những con vật cát tường, biểu hiện của điềm lành trong truyền thuyết cổ đại. Bên trong thì có gì trong đó ta? Bên trong thì có ngai vàng. Chắc chắn là ngai vàng và một cái những cái ghế mà ai cũng muốn ngồi lên đúng không? Chiếc ghế mà ai cũng muốn ngồi lên cơ. Đúng rồi. Chỉ vì thiên hạ. Mà ở những cái trụ cột ở bên trong thì đều được sơn vàng hết. Phía trước thì cũng có thể nhìn thấy rất là nhiều những chi tiết mà thể hiện cái địa vị của hoàng gia. Thì ví dụ như là mọi người xem cái ở bên kia có một con rùa. Mọi người vào đây. Linh Quy. Mà con rùa này thì cũng rất là đặc biệt luôn. Rồi là cái gì đó? Đây là lúng quy. Long Quy hả? Bởi vì
có người đang chụp ảnh. Mọi người xem là cái đầu con rùa là con rồng, đầu rồng. Và phía chân trên người thì là con rùa. Vì đầu rồng thì tượng trưng cho nhà vua. Còn rùa thì là tượng trưng cho trường thọ. Thế là cái này cũng ngụ ý là muốn nhà vua được trường thọ và nhà nước được ổn định lâu dài, quốc thái dân an. Và bên này còn có một con này gọi là gì? Hạc à? Con hạc nữa. Bởi vì con hạc thì là tượng trưng cho mình có thể trở về cõi tiên. Tức là ở tiếng Trung có một câu thành ngữ là chả khở xi chỉ, tức là cưỡi con ngựa này đi về cõi tiên. Thì này cũng Vậy mà khi mà có một hoàng đế băng hà thì người nói là cưỡi hạc về trời đúng không? Đúng rồi, cưỡi hạc về trời. Chứ không nói là chết mà là cưỡi hạc về trời. Đúng rồi, đây là một cái ngụ ý cũng là ngụ ý là thiên hạ thái bình. Cả hai con vật này thì là bên trong thì là trống hết. Bởi vì đây là một cái lò hương. Khi mà có cái nắp kìa, mình mở lên. Cái làm lò hương, khi mà nhà vua thượng triều ở đây thì sẽ đốt thắp hương ở đây. Thắp hương thì thường triều ở bên ngoài thì là rất là nhiều những vương công đại thần và nhà vua ngồi lại đây. Thì ở đây sẽ có nhiều khói. Cũng mình có thể tưởng tượng là một cái cảnh tiên vậy. Cảnh tiên luôn. Là một bên là hồng nghĩa các và một bên là thể nhân các. Tức là hồng nghĩa các thì là kho vàng, kho tiền bạc, kho vàng bạc của Tử Cấm Thành, của nhà vua. Còn bên thể nhân các thì là kho nhân tài, là kho dự trữ nhân tài của nhà vua. Tức là vua ngồi trên đây, một tay là nhân tài, một tay là tiền bạc thì có thể thống nhất thiên hạ. Tên của các điện trong Tử Cấm Thành đời nhà Thanh đều được viết bằng hai loại văn tự Mãn Hán trên các bức hoành phi. Cá biệt thì dùng 3 loại Mãn, Mông, Hán để viết. Mãn văn thì nằm ở bên phải, còn Hán văn thì nằm ở bên trái. Vì theo tập quán thì viết từ phải qua trái, từ trên xuống dưới và bên phải là phía trên. Sau cách mạng Tân Hợi năm 1913, Viên Thế Khải chính thức nhậm chức Đại Tổng thống ở Điện Thái Hòa. Trước đó đã cho làm lại những bức hoành phi ở trên các điện môn, loại bỏ Mãn văn chỉ còn lại chữ Hán. Ông còn cho thay chiếc ngai vàng truyền thống bằng một kiểu theo Âu Châu của riêng mình. Sau khi Cộng sản thắng lợi, đã mang chiếc ngai vàng cũ của nhà Thanh đặt lại vị trí cũ. Thì mỗi mùa đều có một cái sự đặc biệt và một cảnh sắc riêng. Mà mùa đông thì là chắc chắn là khi mà tuyết rơi thì là đẹp nhất rồi. Hôm nào có tuyết rơi thì mọi người sẽ tranh thủ mua vé. Tranh nhau mua thì không mua được vé luôn. Nói chung là kiểu thích nhất thì cũng là mùa đông khi mà có tuyết rơi. Sát cái tường ấy có rất là nhiều cái gọi là gì nhỉ? Cái kia gọi là cái gì? Mấy cái châm. Cái châm à? Châm nước. Châm gọi là châm hả? Tiếng Trung mà. Châm nước. Chứ nhưng mà giọng miền Nam thôi. Mà Bắc kêu là gì? Hay là châm? Cái châm luôn. Châm nước ấy. Bạn Khải có biết em Phao Ca có biết là có tác dụng gì không? Mỗi một cái góc đều có rất là nhiều những cái châm nước à? Châm nước. Chung. Chung nước. Hoặc là bể chứa nước thôi. Bể chứa nước. Bể thì không đúng, phải là châm. Châm mà. Cái bể cái châm như vậy. Thì là mọi người đã biết là ở trong Tử Cấm Thành thì các cái kiến trúc đều được làm bằng gỗ. Thế nên là ở trong này chứa nước để là có tác dụng là phòng cháy chữa cháy mọi người ạ. Thì mọi người xem ở đây thì trước đây thì ở cái bên ngoài đều được sơn vàng, nhưng mà bây giờ là hết vàng rồi. Thế thì là do không biết tại sao không? Sao vậy? Khỏa thân, không phải khỏa thân lại vàng, bởi vì là ngày xưa là liên quân tán nước, các liên quân phương Tây, nước phương Tây sau Trung Quốc chỉ cái cạo cái vàng bên ngoài đi. Bởi vì là ngày xưa là mạ vàng đúng không? Bây giờ là chỉ còn một cái này thôi. Nhưng mà nếu mà để chứa nước vào mùa đông thì nước đóng băng thì sao? Phim Khải cũng có thấy một cái cảnh đó là hoàng hậu bị cho đóng băng rồi đốt cái cung điện của hoàng hậu ấy, không chữa cháy kịp vì nước đóng băng rồi. Bên dưới sẽ có một cái lò để người ta đốt củi vào ấy để nung lên cho đúng không? Cho chống bị đóng băng, chống nước bị đóng băng. Còn nhà vua thì sẽ từ bên gọi là nội đình đi vào, và đến đây thì nhà vua sẽ xử lý các cái văn kiện, hoặc là sẽ có thể nghỉ ngơi tại đây và xử lý các cái văn kiện. Rồi đến giờ thì nhà vua sẽ bước vào đến đây, bước vào đây Thái Hòa Điện.
Đây là mặt sau Thái Hòa Điện đúng không? Đây là mặt sau Thái Hòa Điện. Khi mà nhà vua xuất hiện thì mọi người các cái vương công đại thần sẽ tiến hành các cái lễ khấn bái nhà vua ở trước Thái Hòa Điện. Tam bái chín khấu đầu. Năm Thuận Trị thứ 18, 2 ngày sau khi Thuận Trị đế băng hà, thì Ái Tăng Giác La huyền diệp đăng cơ kế thừa ngôi báo, đó chính là Khang Hy đế, vị hoàng đế thứ 3 của Thanh Triều và thứ 2 từ lúc nhà Thanh cai trị đại lục. Lễ đăng cơ hết sức long trọng, tất cả cửa trong điện Thái Hòa được mở ra. Giờ lành đã điểm, lễ bộ thượng thư mời Tăng đế ngồi lên ngai vàng, trong tiếng đàn kèn trống và quốc roi, thần quan cử hành đại lễ, ba quỳ chính lại. Tất cả trước đó đều hạn chế uống nước để không phải đi vệ sinh lúc hành lễ. Hơn nữa thì trong cố cung cũng không có nhà vệ sinh nào. Hoàng đế trẻ ngồi trên ngai vàng không thể nhìn thấy các chúng ái khanh, còn quần thần cũng không thể nhìn thấy được hoàng thượng, bởi vì khoảng cách quá xa. Ngày nay thì du khách chỉ có thể đứng bên ngoài nhìn vô Thái Hòa Điện tối thui. Cả Tử Cấm Thành này, thậm chí cả một đại thanh rộng lớn, chỉ có một chiếc ghế quyền lực duy nhất. Hai bên phía trước ngai vàng trình bày 4 đôi, đó là bảo tượng sư tử, tiên hạt và hương đỉnh. Bảo tượng trên lưng đặt một chiếc bình đựng ngũ cốc, biểu tượng của Thái Bình. Lộc đoan mang ý nghĩa là uyên bác, thấu hiểu thiên hạ của bậc thiên tử. Tiên hạt là thần điểu, tượng trưng cho trường thọ. Trên ngai vàng có một con rồng vàng rực rỡ, tạo cho hoàng đế một cái vị thế đỉnh đạt cao cao tại thượng. Bên ngoài còn đặt rùa đồng, hạt đồng và đồng hồ mặt trời để tượng trưng cho sự trường thọ, giang sơn muôn đời bền vững. Toàn bộ Tử Cấm Thành không hề có nhà vệ sinh nào hết. Đúng rồi, ở trong nhà Tử Cấm Thành không có nhà vệ sinh, nhưng mà nhà vua ấy, riêng về nhà vua thì sẽ có một cái chậu làm bằng gỗ. Chậu làm bằng gỗ và cái chậu đấy bên ngoài được cũng được sơn vàng, rất là tinh xảo luôn. Mà khi mà nhà vua muốn vệ sinh thì cái thái giám sẽ đưa cái chậu đấy vào và nhà vua sẽ có thể luôn tại chỗ giải quyết tại chỗ. Mà nếu mà giải quyết có cái hơi thối, nếu mà thối thì làm sao? Phải biết không? Tức là các cái thái giám sẽ cho vào một cái bột hương, bột hương vào cái chậu đấy, thì khi mà giải quyết thì sẽ bột vào, buộc vào sẽ dán vào, cái hương ấy sẽ dán vào để đỡ bị thối. Khi mà xử lý xong, vua giải quyết xong thì các thái giám sẽ cầm cái chậu đó, cầm trên đầu, cầm trên đầu đưa đi đổ. Trong phim mình không thấy luôn ha. Đấy là câu chuyện rất là thú vị, là các thái giám sẽ cầm trên đầu, mà mình cứ Khải có thể tưởng tượng kiểu trên đầu rất là thối. Nói chung là của vua là cái gì cũng phải quý hết á. Đúng rồi. Ngay cả việc đại tiện phải đưa lên tàu, tôn thờ trên vị trí cao thượng. Mọi người biết đây là cái lỗ gì không? Người ta nói thật ra ở Tử Cấm Thành không hề có nhà vệ sinh thì cũng không phải là chính xác hoàn toàn, đúng không? Và ở phía tây và phía đông của Khôn Ninh Cung với cả là Càn Thanh Cung cũng có một cái phòng đại sĩ. Như vậy thì là trước đây thì là đây chỉ là một cái phòng vệ sinh, phòng VIP dành cho vua và hoàng hậu, mà mọi người bây giờ đến bên trong thì không có gì rồi, mà ở trước đây thì nhà vua sẽ đi đại tiện ở trên rồi rớt xuống đây. Đúng rồi. Thì sẽ có hạ nhân hả? Họ sẽ lấy phân đi, rồi mang ra bên ngoài đổ ở ngoài Tử Cấm Thành. Đúng rồi, và ở phía bên trên thì hình như là cũng có một số cửa sổ để thoát hơi thối ra bên ngoài. Đây chỉ là một nhà vệ sinh VIP vào trong Tử Cấm Thành. Thái Hòa Điện, Trung Hòa Điện và Bảo Hòa Điện. Thái Hòa Điện, Trung Hòa Điện và Bảo Hòa Điện ở phía sau lưng mình đây. Vào triều nhà Minh thì đây chính là nơi mà trước khi tiến triều thì các hoàng đế sẽ thay canh y ở đây. Đến thời nhà Thanh thì không sử dụng làm nơi canh y nữa, mà trở thành, nói chung là đây trở thành một cái nơi tổ chức những cái kỳ thi hội của Thanh triều. Càn Thanh Cung chính là nơi mà có thể là phê duyệt tấu chương của các hoàng đế, nơi ở của hoàng đế Thuận Trị và hoàng đế Khang Hy.
cũng như là lễ cưới của Hoàng đế Thuận Trị cũng từng tổ chức tại đây. Ung chính thì bắt đầu chuyển sang Dưỡng Tâm Điện, và ở trong điện thì có bốn tự là Chính, Đại, Quang, Minh, một cái tấm biển, và ở phía sau tấm biển đó thì có một câu chuyện là đến thời vua Ung Chính thì sẽ lập thái tử bằng cách là nói chung là có một cái thái tử nào đó được chọn để lên ngôi hoàng đế thì sẽ viết tên vào một cái hộp và bỏ sau cái bức Chính Đại Quang Minh này. Và mọi người còn nhớ trong phim Như Ý Truyện không, vua Càn Long đã chọn vị hoàng đế tiếp theo để nối nghiệp, cơ nghiệp trở thành thiên tử, thì ông đã viết tên và bỏ vào cái bản Chính Đại Quang Minh này. Viết 2 tờ, một tờ là sẽ cất giấu ở trong tấm biển Chính Đại Quang Minh đó, và một tờ thì cất giấu trong Dưỡng Tâm Điện. Sau khi vua qua đời thì sẽ lấy ra tên ở trong cái tờ giấy đó sẽ là người kế vị. Và sau lưng mình đó chính là Giao Thế Điện và Khôn Ninh Cung. Khôn Ninh Cung thì sau thời của Khang Hy thì đây không phải là nơi ở của các hoàng hậu nữa, mà biến thành nơi tổ chức lễ hiến tế gọi là lễ Tát Mãn trong phong tục của người Mãn. Và hoàng tộc của Ái Tân Giác La sẽ là người chủ trì những cái nghi thức mà lễ tế như vậy, thì họ sẽ cúng thịt heo lên và các pháp sư sẽ làm lễ. Các hoàng tộc và các vị quan sẽ được mời tới đây để mà cùng thưởng thức thịt heo. Đây chính là phía đông bắc của nội đình có tên là Ninh Thọ Cung, và đây và khu vực này thì được xây dựng dưới triều Càn Long năm thứ 37. Trước khi thoái vị thì ông đã chuẩn bị một cái cung cho riêng mình gọi là Ninh Thọ Cung. Càn Long đã xây dựng ở đây giống như là một cái Tử Cấm Thành thu nhỏ, có Khôn Ninh Cung và trục thẳng đứng giống như là Tử Cấm Thành tiểu vậy đó ở trong Tử Cấm Thành đại. Và đây chính là Hoàng Cực Điện ở trong Ninh Thọ Cung. Đây chính là nơi mà Càn Long sau khi truyền ngôi lại cho vua Gia Khánh, ông trở thành Thái Thượng Hoàng, lúc đó đã gần 90 tuổi thì đa phần ông ở trong này. Và nếu cần những cái việc tru chính thì sẽ đến đây để mà ý kiến ông. Ở trong này thì cũng có ngai vàng nữa. Và trong hậu cung, và trong phim Hậu Cung Như Ý Truyện vào những năm cuối đời khi mà tóc đã bạc trắng thì mọi người thấy là Càn Long đã lui về đây, và tẩm điện của ông ở đây luôn có một cái cây mai rất là yêu quý của hoàng hậu kế hậu. Một cái cảnh rất là cảm động khi mà trước khi ông lâm chung thì ông cũng đã kết tóc, lấy cái mớ tóc mà ngày xưa kế hậu đã cắt đứt, rồi ông đã cắt cái phần tóc đuôi sau của mình, sau đó kết tóc lại, và cuối cùng thì Thái Thượng Hoàng đã băng hòa. Có thể nói Càn Long là một trong 4 vị hoàng đế của Trung Hoa mà có tuổi thọ lâu nhất. Và sau lưng mình đó chính là gọi là Cửu Long Bích, là 9 con rồng tượng trưng cho quyền lực, và mỗi con rồng ở đây thì có rất là nhiều màu sắc. Đây là một trong 3 cái bức Cửu Long nổi tiếng nhất ở Trung Quốc. Một nằm ở Tử Cấm Thành, hai đó là Cửu Long Bích tại Đại Đồng thuộc tỉnh Sơn Tây, và thứ ba là một cái bức Cửu Long Bích như thế này nhưng mà nằm ở Hồ Bắc Hải cũng gần đây. Theo như thiên hạ nói thì cả Tử Cấm Thành không có một cái bóng cây nào cả. Vì sao? Bởi vì để đảm bảo cơ mật và an ninh cho những vị hoàng đế ở đây, họ sợ có thích khách trốn ở trong và có thể leo tường thành đi vào. Nhưng mà thực chất thì ở phía tả và phía hữu, Văn Hoa Điện và Võ Anh Điện, hai bên này đều có cây trồng nha. Mọi người thấy từ rất là lâu năm rồi, cây ở đây cũng rất là lớn. Thật ra thì Tử Cấm Thành rất là rộng, thậm chí là nếu mà mọi người đi ở trong này 2 ngày cũng chưa hết nếu mà đi từng ngóc ngách. Tử Cấm Thành hiện tại mở cho du khách chỉ là một phần thôi, không phải là tất cả. Có một số nơi vẫn còn đóng cửa như là phía sau lưng mình đây. Nương này dâm lên cung nè, muốn nhìn ra bên ngoài. Nương thấy gì ở ngoài không? Tháng 11 năm 1924, hoàng đế cuối cùng Phổ Nghi bị chính phủ Trung Hoa Dân Quốc do quân Việt Phùng Ngọc Tường gây sức ép buộc phải rời khỏi Tử Cấm Thành. Từ một hoàng đế cao cao tại thượng, ông bỗng chốc trở thành thường dân. Nhà Thanh đã chấm dứt chế độ quân chủ phong kiến tồn tại hơn hàng trăm năm ở Trung Quốc. Nhiều năm sau, Phổ Nghi quay trở lại nhà cũ Tử Cấm Thành, và ông cũng phải mua vé để vào thăm nhà cũ của chính mình.
Sau khi ông mất thì được hỏa táng thay vì mai táng như là tổ tiên, theo luật của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Trời, mọi người coi giới ở bên Trung Quốc nhìn cũng lạ nữa nè, bự gấp 4 lần giới bên mình nha. Bằng con ghế cơm bên mình luôn. Mà tiếng kêu cực kỳ lớn. Ôi, nó kêu vậy nha mà. Tại mình nhớ trong phim Hoàng đế cuối cùng có cái cảnh Hoàng đế lúc mới vào nhập cung thì ông bắt một cái con dế bỏ vào một trong cái lọ giống vậy nè. Và cảnh cuối cùng đó là ông sẽ mở ra rồi con dế chui ra. Có rất nhiều người không hiểu tại sao con dế là có thể sống qua hàng chục năm như vậy. Nhưng mà thực chất đó chỉ là một cái hình ảnh tượng trưng thôi. Con dế tức là Hoàng đế Phổ Nghi. Cảnh cuối cùng mở ra tức là ông đã được tự do thoát khỏi Tử Cấm Thành của cung. Và vị hoàng đế cuối cùng của nhà Thanh đó chính là Phổ Nghi. Sau khi bị trục xuất khỏi Tử Cấm Thành thì cũng đã đi từ cái cổng này mà đi ra bên ngoài. Và sau đó thì Trung Hoa Dân Quốc vào chiếm Tử Cấm Thành. Sau 5 giờ thì du khách cũng bị bắt rời khỏi Tử Cấm Thành bằng Thần Vũ Môn. Ai cũng thấy tiếc vì không đủ thời gian để mà đi tham quan hết. Tất cả các cổng của cố cung được đóng lại và không ai biết ban đêm trong Tử Cấm Thành có gì. Và còn biết bao câu chuyện bí mật đằng sau bề dày lịch sử hơn 600 năm của nó. Thời gian trôi thật nhanh và nó có thể tàn phá cả thanh xuân và cả một triều đại. Cái gì rồi cũng sẽ bị phai tàn và thay thế, chỉ có những cái ký ức là còn mãi mà thôi. Một cố cung đã chôn giữ biết bao số mệnh, từ nô tỳ cho tới phi tần và đế vương. Trong tập sau thì hãy cùng tìm hiểu về cuộc sống và sinh hoạt ở trong chốn hậu cung. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn đã cùng đến cố cung. Hẹn gặp lại phần sau.